nói chuyện với thằng nào, đưa điện thoại cho mẹ. Đưa đi. Gì kỳ vậy mẹ? Thằng nào đây hả? Sao ngày nào cũng nói chuyện? Sao mẹ coi Zalo con chi vậy? Tao là mẹ mày, coi thì sao chứ. Xóa cái đứa này đi. Đứng lại đó. Ai đưa cái này cho con hả? Cô giáo có cho xài son hả? Còn có tiểu thuyết nữa. Sao mẹ lụt cặp con cũng có quyền riêng tư mà. Tao là mẹ mày, muốn tốt cho mày. Mới lớp 11 mà riêng tư cái gì? Chả tôn trọng người khác gì cả. Lúc nào cũng nói là muốn tốt cho mình. Đừng nói tới nhật ký của mình cũng muốn đọc nghe trời. Muốn ăn canh. Nè ăn đi, canh chua mẹ làm theo ý con nè. Mẹ muốn đọc nhật ký của con lắm chứ gì nè. Mẹ đọc đi. Con viết ở đâu